phương nào đó tới được vùng trời tôi mong đã hiện ra. Những cánh chim bay về đất yên lành có đôi lời này. Những cánh chim bay về đất yên lành cùng xây tổ ấm. Lúc tôi vẫn còn bé non dạ lúc rơi cánh mẹ. Nơi tiếng chim con dịu dịu như là chính tôi ngày xưa. Chào đón nhân vật đặc biệt nhất đêm nay, Tân Bộ Tân Mân, Nguyễn Thị Hảo và Võ Quốc Đạt. Chúng ta hãy dành những tràng pháo tay lớn hơn nữa dành cho Tân Bộ Tân Mân, Nguyễn Thị Hảo và Võ Quốc Đạt. Giám đốc kinh doanh huấn luyện của Amway Việt Nam lên sân khấu để trao hoa và bảng đồng danh dự cho Double Diamond, Nguyễn Thị Hảo và Võ Quốc Đạt.